Mình không nghĩ là cái pháp sư Trung Hoa lại có thể thiết kế một cái đèn đẹp như vậy luôn anh em. Phải nói là cái màu sơn phải nói rất là đẹp luôn. Nhìn trong hình nó không đẹp ha, nhưng mà mình mua về anh em, nào mình sẽ xây một chồng cho anh em xem. Lằn sơn nó rất là mịn luôn anh em. Dù cái đèn này giá mềm thôi nhưng mà thiết kế phải nói rất là chỉnh chu ha. Đây, cái đèn này á, có rất là nhiều chế độ sáng. Một đặc điểm nữa là anh em kỹ thuật mình sử dụng á, là có thể hít nè. Đấy, anh em đặt đâu thì có thể hít đó, và độ sáng của nó thì rất là sáng luôn anh em. Đây, anh em ở ban ngày á, thì anh em không thể thấy được đâu, thì anh em có thể anh em có thể khi làm ở trong tủ điện á, anh em có thể bật lên nhiều chế độ như đây nè. Đó, như vậy đây á anh em, cái chế độ này á anh em có thể bỏ đây nè, bỏ vắt áo của mình nè, anh em có thể vừa làm việc ha, vừa sáng cho mình luôn, thì nó sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều. Hoặc là ở chế độ này, ở chế độ mà nó sáng ở trên đây đó, anh em có thể bỏ ở đây đó, anh em có thể bỏ trên cái tủ điện hoặc là bỏ ở đây, rồi thao tác công việc một cách rất là dễ dàng ha. Độ sáng của nó mình thấy nó vừa phải, nó vừa để cho anh em kiểm tra tủ điện đồ các kiểu. Nói chung anh em kỹ thuật mình làm là ok. Thì cái này anh em có thể sạc Type-C ha, sạc Type-C bên đây. Đấy, anh em xài xong sạc bỏ ha, rồi có thể chống nước đồ các kiểu. Nói chung là anh em kỹ thuật mình những tác vụ là anh em làm được hết. Bóng có nhiều chức năng ha. Đấy, chớp đồ các kiểu. Mình thấy giá cả và chất lượng của nó rất là ok ha. Và đặc điểm thẩm mỹ mình đánh giá nó rất là ok luôn. Cái này á anh em bỏ túi áo dắt đi vòng vòng trong công ty là không ai biết cái này là cái đèn luôn ha. Thì Linh mua mình có để ở góc trái màn hình anh em. Anh em nào trước giờ thử sử dụng đèn led của điện thoại á, đang làm công việc á, thì thử trải nghiệm con đèn này ha. Con đèn này vừa đẹp lại vừa hiệu quả công việc đó anh em.